phút rồi 5 phút 10 phút gì đụng nó ra kêu vô nước vậy trời. Cái ngồi câu đã chiều ra cái nó nói mày câu ngồi thêm chút có giết được con nào đụng nó bạo biết cho ngồi động được chết làm sao. Không bữa nay câu có nheo mấy cái lỗ có móc phải mở thử rồi nó có lại. Không cái kinh ngoài này nó gần có à. Ngoài sao có. Ngó gì? Qua thì Tiền Giang còn cái xe 3 giò xe còn 5 đời. Nó quay phim nữa cái số lên trời. Cái gì? Nó quay phim nữa cái số lên. Ở đây nói số như bán 100 này không mập nói thôi. Có tiền còn đây dân nghèo nghèo mà đi vợ lấy tiền lên chơi rồi nó chưa cho vừa đủ tiền đi câu cá thôi à. Không cho dư. Tiếp em mới trời đi anh Cậu. Rồi, phòng bán vé rồi ha, để cho phòng bán vé luôn nè. Phòng bán vé luôn. Chỗ bán vé. Rồi. Đây là vé đi vô. Đây là phòng bán vé vào cổng nè. Camera. Rồi đây. Anh đâu? Đi vô chậm đó luôn.
dính vậy thôi. Khôn hả mày? Khôn hả?
một ngày đi câu cá sặc rằn ở U Minh được 10 ngoài con. Cá bự không, cá này khoảng 7 con ký. Hai, 4, 6, 8, 10, 11. Quả một ngày đi câu cá rừng sặc rằn ông Minh Thượng. Đợt này nắng quá gió quá rồi câu cá không được nhiều đó, ít. Nắng quá nắng gió rồi cá không nhát không dám ăn. Hẹn lần sau câu tiếp tục.